Đại ca, đại ca hôm nay sao buồn quá vậy? Thất tình, vợ bỏ. Làm gì thất tình? Thì vợ bỏ thất tình. Đã nói với đại ca bao nhiêu lần rồi, đừng có vợ. Đại ca thấy chưa? Có vợ khổ lắm. Thì bây giờ nó lỡ rồi, nó bỏ, giờ thất tình thì sao? Giờ đại ca hát một bài thất tình nghe chơi được không? Thất tình à? Ok, hát tặng đệ bài đàn bà nghe. Hát đi. Rồi. Đã từ lâu nghe đại ca hát rồi. Trong bóng đêm mà nỗi buồn không biết tên, tôi đã thầm thề mai hẹn gió. Tôi muốn lánh xa chuyện đời, tôi muốn quên đi loài người. Tôi ước mơ trong cuộc đời không có đàn bà. Bỗng một hôm tôi với người quen biết nhau, tôi nghĩ tình chỉ thế thôi, đâu biết lòng thầm mang niềm nhớ. Tôi muốn lánh nhưng lại tìm, tôi muốn quên nhớ càng nhiều. Tôi muốn xa nhưng lại gần hơn, đàn bà ơi. Ôi đàn bà là những niềm đau, ôi đàn bà là ngọc ngà trăng sao. Ôi đàn bà lại là con sao làm tim nhỏ máu. Ôi đàn bà dịu ngọt đêm qua, hay đàn bà lạnh lùng hôm nay. Ôi đàn bà là vần thơ say khúc nhạt chua cay. Vĩnh biệt em chút tình nơi xứ xa, tôi biết rồi em sẽ quên một kiếp buồn mình tôi sầu nhớ. Em đã đến như huyền thoại, em đã đi không một lời. Ơi thế nhân, ơi cuộc đời, hơi đàn bà ơi. Em đã đến như huyền thoại, em đã đi không một lời. Ôi thế nhân, ôi cuộc đời, ơi đàn bà ơi. Rồi hát mà cho tỷ tử an sinh luôn. Hôm nay vô mắt rồi đây ca. Chắc đem cái nón ra đây ngồi luôn quá. À, nó giỡn chứ đây là một cái ca khúc vui nhộn mà giải trí. À, các bạn nhớ like, subscribe kênh Tùng Không Việt Nam nha. Cày view cho mình nha. Bye bye mọi người. Cảm ơn rất nhiều và rất nhiều. Nghe nè. Hả? Bây giờ đại ca đang buồn đúng không? Ừ. Giờ em với đại ca đi bán kẹo kéo. Hay là mình đi hát vậy nè, mình kiếm tiền. Được không? Đúng không? Có khi vô bánh luôn á. À, nói giỡn với mọi người thôi. Và nhớ bấm like và subscribe kênh YouTube của Thanh Sang để nghe nhiều bài hát hay hơn nữa. Và các bạn nè, muốn yêu cầu hát bài gì comment bên dưới. Đó, okay. Ngu Bà Dương sẽ hát cho các bạn nghe. Ok, cảm ơn các bạn nhiều. Bye bye, bye, bye.